Có một điều rất lạ, đến mức ai cũng từng chứng kiến ít nhất một lần trong đời, nhưng hầu như không mấy ai thật sự dừng lại để suy nghĩ nghiêm túc về nó. Hai người, cùng tuổi, cùng giới, cùng làm một công việc gần giống nhau. Một ngày rất bình thường, cả hai cùng gặp một tình huống rất đời. Đau lưng nhẹ sau khi ngồi lâu, căng cổ vì ngủ sai tư thế, nhức vai sau một buổi làm việc, hoặc đơn giản là va mạnh vào cạnh bàn. Người thứ nhất phản ứng rất mạnh, họ nhăn mặt, thở dài, xoa bóp liên tục. Cơn đau nhanh chóng chiếm trọn sự chú ý của họ. Người thứ hai thì khác, họ cũng cảm nhận được cơn đau, không phải là không, nhưng phản ứng của họ bình thản hơn nhiều. Xoa nhẹ một chút, hít thở sâu, rồi tiếp tục công việc như thể không có điều gì quá nghiêm trọng vừa xảy ra. Nếu chỉ quan sát bề ngoài, hầu hết chúng ta sẽ đưa ra một kết luận rất quen thuộc, người thứ hai chịu đau giỏi hơn. Nhưng khoa học hiện đại lại cho thấy một điều khác. Câu trả lời thực sự không nằm ở tính cách, cũng không nằm ở việc ai mạnh mẽ về tinh thần hơn ai. Nó nằm ở một khái niệm rất quan trọng, ngưỡng chịu đau. Ngưỡng chịu đau không phải là một phẩm chất bẩm sinh cố định. Nó không phải thứ bạn có sẵn hoặc không có ngay từ khi sinh ra. Trái lại, đó là một đặc tính sinh học có thể thay đổi theo thời gian, theo môi trường sống và đặc biệt là theo mức độ vận động của cơ thể. Và chính điều này dẫn tới một sự thật nghe có vẻ ngược đời, thậm chí gây tranh cãi nhẹ. Người ít vận động thường cảm thấy đau nhiều hơn người vận động đều đặn. Thoạt nghe, điều này rất dễ khiến người ta phản đối. Chúng ta vẫn quen nghĩ rằng tập luyện khiến cơ thể mệt mỏi, đau nhức, thậm chí dễ chấn thương hơn. Vậy tại sao những người tập thể dục thường xuyên lại có vẻ dễ chịu hơn với cơn đau trong cuộc sống hàng ngày? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần bỏ qua những cách giải thích cũ kỹ và nhìn sâu hơn vào cách mà cơ thể, đặc biệt là hệ thần kinh, xử lý cảm giác đau. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất là cho rằng đau đớn xuất phát trực tiếp từ cơ bắp hoặc khớp. Khi bạn đau lưng, bạn nghĩ vấn đề nằm ở lưng. Khi bạn nhức đầu, bạn nghĩ vấn đề nằm ở đầu. Nhưng trên thực tế, những mô này chủ yếu chỉ tạo ra tín hiệu. Việc bạn cảm nhận cơn đau mạnh hay nhẹ, kéo dài hay thoáng qua lại phụ thuộc rất lớn vào não bộ và hệ thần kinh trung ương. Cơ thể con người liên tục tiếp nhận vô số tín hiệu. Nhiệt độ, áp lực, lực kéo, hóa chất, thậm chí là những thay đổi rất nhỏ trong mô. Tuy nhiên, không phải tín hiệu nào cũng được não dịch thành cảm giác đau. Não bộ có quyền quyết định tín hiệu nào là nguy hiểm, tín hiệu nào có thể bỏ qua và tín hiệu nào cần được khuếch đại để bạn chú ý ngay lập tức. Nói cách khác, cơn đau không chỉ là một phản xạ sinh học đơn thuần. Nó là kết quả của một quá trình xử lý thông tin phức tạp. Và trong quá trình đó tồn tại một nút chỉnh âm lượng vô hình, chính là ngưỡng chịu đau. Khi ngưỡng này thấp, chỉ một kích thích nhỏ cũng đủ để não phát tín hiệu đau mạnh mẽ. Khi ngưỡng này cao, cùng một kích thích đó có thể chỉ được não ghi nhận như một cảm giác khó chịu nhẹ, thậm chí không đáng kể. Điều thú vị là tập luyện thể chất có khả năng điều chỉnh cái nút âm lượng này. Để kiểm chứng mối liên hệ giữa vận động và khả năng chịu đau, các nhà khoa học đã sử dụng nhiều phương pháp khác nhau. Một trong những thử nghiệm nổi tiếng và được dùng rộng rãi là thử nghiệm ngâm tay vào nước lạnh, còn gọi là cold pressure test. Trong thử nghiệm này, người tham gia đặt tay vào nước rất lạnh và các nhà nghiên cứu đo thời gian họ có thể chịu đựng trước khi buộc phải rút tay ra vì đau. Đây không phải là một trò tra tấn mà là một công cụ khoa học giúp đo lường khả năng chịu đau một cách tương đối khách quan. Khi so sánh những người vận động thường xuyên với những người ít vận động, kết quả cho thấy một xu hướng rất rõ. Nhóm vận động đều đặn có khả năng chịu đau lâu hơn. Điều này không chỉ xuất hiện trong một nghiên cứu đơn lẻ mà được lặp lại trong nhiều công trình khác nhau với các nhóm đối tượng và cách đo khác nhau. Quan trọng hơn, sự khác biệt này không thể giải thích đơn thuần bằng yếu tố tâm lý như cố gắng chịu hay quyết tâm hơn. Ngay cả khi kiểm soát các yếu tố như động lực, kỳ vọng và thái độ, mối liên hệ giữa vận động và khả năng chịu đau vẫn tồn tại. Điều đó cho thấy có một sự thay đổi sinh học thực sự đang diễn ra. Một trong những cơ chế được nghiên cứu nhiều nhất để giải thích hiện tượng này là vai trò của endorphin. Endorphin là các chất do cơ thể tự sản xuất, có cấu trúc và chức năng tương tự một số thuốc giảm đau mạnh. Khi được giải phóng, chúng gắn vào các thụ thể đặc biệt trong não và tủy sống, làm giảm cảm nhận đau và tạo cảm giác dễ chịu. Hoạt động thể chất, đặc biệt là vận động có nhịp điệu và kéo dài, đã được chứng minh là kích thích sự giải phóng endorphin. Đây là lý do vì sao nhiều người cảm thấy nhẹ nhõm, tinh thần tốt hơn sau khi vận động. Nhưng điều quan trọng không chỉ nằm ở một buổi tập riêng lẻ. Quan trọng hơn là sự thích nghi lâu dài của hệ thần kinh. Khi cơ thể thường xuyên trải nghiệm những kích thích vừa phải đi kèm với cơ chế giảm đau nội sinh, não bộ dần học được cách xử lý cảm giác đau hiệu quả hơn. Nó không còn phản ứng thái quá với mọi tín hiệu khó chịu như trước. Nói một cách đơn giản, vận động đều đặn giống như việc bạn đang huấn luyện hệ thần kinh, cách phân biệt đâu là nguy hiểm thật sự, đâu chỉ là khó chịu tạm thời. Và khi hệ thần kinh làm được điều đó, ngưỡng chịu đau được nâng lên một cách tự nhiên. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh một điều rất quan trọng, không có chuyện ngưỡng chịu đau tăng vọt chỉ sau vài buổi tập.
Những thay đổi này diễn ra chậm rãi, tích lũy theo thời gian, giống như cách cơ bắp hay tim mạch thích nghi với vận động. Thậm chí, ở giai đoạn đầu, nhiều người còn cảm thấy đau nhức nhiều hơn. Đây là phản ứng bình thường của cơ thể khi tiếp xúc với những kích thích mới. Nhưng nếu vận động được duy trì đều đặn và phù hợp, hệ thần kinh sẽ dần điều chỉnh. Những cơn đau nhỏ trong cuộc sống hàng ngày vốn từng khiến bạn khó chịu bắt đầu trở nên dễ chấp nhận hơn. Điều này cũng giải thích vì sao nhiều người sau một thời gian dài không vận động lại cảm thấy cơ thể mình yếu đi một cách khó hiểu. Họ đau lưng nhiều hơn, mỏi cổ nhiều hơn, nhức mỏi kéo dài hơn. Không hẳn vì cơ thể họ đã hỏng hóc nghiêm trọng, mà vì ngưỡng chịu đau đã giảm xuống. Và cũng giống như mọi thích nghi sinh học khác, nếu không được duy trì, nó sẽ thoái lui. Khi bạn ngừng vận động trong thời gian dài, những điều chỉnh có lợi trong hệ thần kinh dần bị đảo ngược. Cơ thể thích nghi với trạng thái ít vận động và hệ thống xử lý đau trở nên nhạy cảm hơn. Đây là lý do vì sao rất nhiều người có cảm giác chỉ cần nghỉ tập một thời gian, quay lại cuộc sống thường ngày, mọi thứ dường như đau hơn trước. Cảm giác đó không phải là tưởng tượng mà phản ánh một sự thay đổi thật trong cách não bộ xử lý tín hiệu đau. Ở đây, cần làm rõ một điều để tránh hiểu lầm. Tập luyện không phải là thuốc chữa bệnh, không phải là phương pháp điều trị và không thể thay thế cho chăm sóc y tế khi cần thiết. Không có nghiên cứu uy tín nào khẳng định vận động có thể chữa khỏi mọi loại đau mãn tính. Theo các khuyến cáo tổng hợp từ những tổ chức y tế lớn và các nghiên cứu được công bố trên những cơ sở dữ liệu khoa học uy tín, hoạt động thể chất được xem là một yếu tố hỗ trợ quan trọng giúp cải thiện sức khỏe tổng thể, bao gồm cả cách cơ thể cảm nhận và phản ứng với đau. Nói cách khác, vận động không loại bỏ đau đớn khỏi cuộc sống, nhưng nó có thể giúp bạn sống chung với đau một cách dễ chịu hơn bằng cách nâng cao ngưỡng chịu đau. Nếu bạn đọc đến đây và chợt nhận ra mình trong câu chuyện này, bạn không hề đơn độc. Rất nhiều người từng vận động đều đặn, cảm thấy cơ thể linh hoạt và tinh thần tốt, rồi vì công việc hoặc cuộc sống mà dừng lại. Sau một thời gian, những cơn đau nhỏ xuất hiện nhiều hơn, dai dẳng hơn. Điều quan trọng cần nhớ là điều này không có nghĩa cơ thể bạn đã xuống cấp không thể phục hồi. Nó chỉ phản ánh rằng hệ thống chịu đau của bạn đã thay đổi theo lối sống hiện tại. Và cũng giống như cách nó thay đổi theo hướng kém đi, nó hoàn toàn có thể thay đổi theo hướng tích cực hơn khi điều kiện phù hợp. Cơ thể con người không được thiết kế để bất động. Khi bạn vận động, bạn không chỉ tác động lên cơ bắp hay xương khớp, bạn đang tác động lên cách hệ thần kinh của mình diễn giải thế giới xung quanh, bao gồm cả cảm giác đau. Ngưỡng chịu đau không phải là sự lì lợm, cũng không phải là cố gắng chịu đựng trong im lặng. Nó là kết quả của một hệ thống sinh học được điều chỉnh hợp lý, biết khi nào cần cảnh báo và khi nào có thể giữ bình tĩnh. Nếu bạn thấy những nội dung như thế này giúp bạn hiểu cơ thể mình rõ hơn, hãy đăng ký kênh, không phải để xem nhiều hơn, mà để hiểu đúng hơn về sức khỏe, sinh học và những gì bạn đưa vào cơ thể mỗi ngày. Nội dung trong video nhằm mục đích chia sẻ kiến thức khoa học và giáo dục sức khỏe, không thay thế tư vấn y tế cá nhân. Mỗi cơ thể là một hệ sinh học khác nhau. Hãy lắng nghe cơ thể mình và tham khảo ý kiến chuyên môn khi cần.